Đây là ca sĩ Nhí, dịu dàng, xinh xắn, dễ thương, Việt Khuê, đến từ Texas. Việt Khuê có một tấm lòng nhân ái, bao dung và chân thật, luôn luôn thương yêu những bé nhỏ bất hạnh. Việt Khuê đã mổ heo tiết kiệm của cha mẹ cho để hiến tặng cho các em trẻ mồ côi. Xin thay mặt các bé cảm ơn cha mẹ của Việt Khuê thật nhiều. Giọng hát của Việt Khuê, lòng nhân ái của Việt Khuê đều do cha mẹ vun đắp. Chúc một năm mới an lạc, hạnh phúc, vui trẻ đẹp tới với gia đình của Việt Khuê. Chúc mừng năm mới.